Ok, chúng ta sẽ cùng đến với cái gì cũng biết. Thì chị muốn hỏi em chị trời ơi, chị chọn chị đọc sai và lỡ tới. Ok, chị muốn hỏi đó là vào mùng Tết em sẽ làm gì? em sẽ dọn nhà, em sẽ gói bánh chưng, em Có bánh chưng, có bánh chưng. đang quay cho nên cho em làm màu. Có bánh chưng, wow. Rồi làm gì nữa em? Có nấu thịt kho hột vịt rồi luôn không? Đúng rồi, em không biết nấu ăn. Ủa vậy sao bánh chưng ai nấu mà em gói vậy? Em làm màu mà. Ok rồi thôi bỏ qua đi. Trong cái vậy thì em sẽ nghỉ Tết từ ngày nào đến ngày nào? Em sẽ nghỉ Tết từ ngày hôm nay. Tức là trong gì? Ngày mai. Tôi nghĩ có mùi bây giờ sắp ba lô đi về quê luôn nè, sắp ba lô về quê luôn đúng không em? Mình mới đổi vé mọi người, mình đặt vé mùng 3 giờ mình mới đổi sang 29 thì mình về. Mùng 3 Tết á. Mùng 3 em tính mới về quê. Trời đất ơi, con này mày bán nhà luôn hả? Mà nếu như giả sử mùng 3 em về thì mẹ em sẽ nói gì? Em còn nói với mẹ là em ở trong này ăn Tết với ba. Nhưng mà nếu như mà chị mà là mẹ em á thì chị sẽ không nói gì cả, chị sẽ chấp nhận, nhưng khi em về chị sẽ cạo cái đầu em luôn. về sớm đi em, nay có chuyện với mẹ em. May cho mày đó rồi má, đừng để cho con em với mẹ đó với em rồi. Đi cho mày Tết nhất không về quê đi. Thôi tiếp theo. Thôi xin chào tất cả các bạn, hello Yên Nhi. Ok, ngày hôm nay thì chị có một câu hỏi đó là Tết thì em thường làm gì? Trời ơi, em làm biến và làm thinh chị ơi. Làm thinh ai? Không, kiểu em làm thinh với cả thế giới luôn á. Tết em dành thời gian để em ngủ. Cả mùa Tết luôn, từ mùng 1 đến mùng 7 luôn. Mùng 10 luôn, em ngủ 10 mùng. Từ 30 đến mùng 10. Em ngủ 10 cái mùng luôn. Em không đánh bài đâu, không có gì hết hả? Cái con này cái Tết nó thiếu năng lượng quá mọi người. Thôi cút giùm tao cái Tết gì mà thiếu năng lượng quá. Người tiếp theo. Wait a minute. Lucy. Wow, có một chàng trai cao ráo ở đây. Đừng có nhấn lên. Hỏi đó là Tết thì Long Si sẽ làm gì? Làm tiền. Là đi làm cái gì vậy ta? Đi xin tiền và lì xì này. Đi đánh bài kiếm tiền. Đánh bài là mất tiền chứ không có làm tiền. Tôi nghi là cái từ làm tiền này nó có một cái ý nghĩa khác. Mấy năm gần tại đây là đánh bài là trong Tết là thắng liên tục. Nhưng mà người ta nói là đỏ tình đen bạc đấy. Năm nay mà đỏ tình là năm sau là đen bạc đấy. Không, đỏ hết. Đỏ hết. Tình đỏ bạc. Đen. Không có sướng gì đâu. Sướng mà, cuộc đời phải. Nhưng mà Long suy nghĩ từ ngày nào đến ngày nào? Nghỉ từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 6 Tết. Là mùng 1 mới về quê. Không, là 2-3 Tết thì về rồi. 2-3 Tết về mà kêu nghỉ từ mùng 1 đến mùng 6. Nghỉ thôi đi giùm tôi. Tết gì nghỉ từ ngày 2-3 Tết đã nghỉ rồi, tôi không thể tin được những cái creator lười biếng. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng đến bé Phồn, chị hỏi em câu nha. Đó là Tết này có em bồ. Không, em chưa biết chị hỏi gì mà. Thì em nghĩ là Tết này em muốn có bồ nhất. Ok, chứ em không nghĩ là em sẽ về em chăm sóc cho gia đình mình hay là em sẽ ở bên cạnh gia đình mình hả? Thì bồ em chăm sóc cho gia đình em luôn. Rồi, ghê chưa? Còn gia đình bồ em sao? Ai biết, không quan tâm. Bồ á là vui lắm, chị biết không? Không phải là chơi Tết không mà còn chơi 14 tháng 2, xong chơi 8 tháng 3, xong 30 tháng 4, 1 tháng 5 nữa, đúng không? Quá trời để chơi luôn. What the hell? Many minutes later. Linh sẽ làm gì vào mùa Tết này? Đi về nhà, báo hiếu bố mẹ, lấy chồng sinh con. Wow, lấy chồng sinh con. Giờ dù đến năm sau lên Việt Nam lấy chồng sinh con các bạn ơi. Wow. Cố đi, đây là tao miêu tả Trình Yên vui, còn là tao. Chắc chưa Yên mong. Wow, em sẽ làm gì mùa Tết này? Khóc chịu. Bây giờ xem đi khóc thôi đi về Hà Nội với mấy cháu gái của mình đi chứ. Ôi trời ơi. Bye bye, cút đi. The next day. Ok, thì em muốn hỏi anh đó là mùng Tết này thì anh sẽ làm gì? Mùa Tết Tết này dẫn ba mẹ đi du lịch. Vậy thôi hả? Không, Tết anh không ở nhà rồi trải nghiệm văn hóa Việt Không, Nam. trải nghiệm đủ rồi. Nguyên năm trải nghiệm rồi, Tết là phải dẫn ba mẹ đi chơi. Ủa, nhưng mà đi chơi nữa. Nhưng mà wow, từ ngày trước có người yêu ngày bất kỳ một cái clip nào cũng nhắc tới bạn gái mà bây giờ phỏng vấn cũng nói không, đúng là người có tình yêu nó khác đúng không? Em biết rồi.
Phim là sao ta? Lúc mới yêu thật vui biết bao nhiêu. Không phải, anh phải cho mọi người biết là anh có bạn gái rồi, để cho mấy bạn nam không có thả thính anh nữa. Tại đó giờ người ta đồn là anh bị BD đó em. Sao em nghe nó hơi bị lệch lạc vậy đó. Ok. Bây giờ chúng ta tiếp đi. Đó là anh dẫn bố mẹ đi du lịch. Mà lúc anh dẫn bố mẹ đi du lịch xong về anh mới dẫn bạn gái hay là dẫn đi chung? Dẫn đi chung luôn. Wow, vậy bố mẹ bạn gái vậy là hai bên ra mắt nhau rồi hả? Chưa. Ủa vậy sao Tết ông dẫn con gái nhà ta đi được? Ủa anh không tính tới chuyện đó luôn hả? Wow. Anh xin phép rồi. Anh xin bạn gái anh hay anh xin bố mẹ anh? Anh xin bố mẹ anh. Dạ anh không xin bố mẹ người ta hả? Wait a minute. Bố mẹ người ta thì bạn gái anh xin phép. Bạn gái Wow. xin phép thì anh xin phép là em ơi, Tết này em đi chơi với anh được không? Tết người ta tưởng là mùng 2, cái gì mùng 3, mùng 4, mùng 5 đồ, chứ ai nghĩ mùng 1, mùng 2. Đâu có đâu. Quốc mùng 1 luôn. Đâu có đâu. Đi tầm 30 rồi. Wow. Trời ơi anh thì được đấy. Được. Anh tôi được đấy, được đấy. Tức là mình đi từ năm cũ luôn rồi chứ không phải là đi từ năm Được đấy. Ok, tiếp nè, đó là anh sẽ nghỉ Tết từ ngày nào đến ngày nào? Anh nghỉ Tết hả? Nghỉ Tết giống mấy bạn nhân viên công ty á, nghỉ từ 28. Ok. 28 tới mùng 6. 28 tới mùng 6. Ok. Cảm ơn Chuối. Vậy thôi hả? Hết rồi. Nhớ nhớ subscribe kênh mình nha các bạn, dạo này kênh mình. Anh đi người em của chị. Anh đi người em của chị. Chị có một bài luôn. Chị có một điều phỏng vấn em, đó là chị muốn hỏi đó là Tết này em sẽ làm gì? Làm gì á? Là trước Tết hay là trong Tết? Trong Tết chứ. Em đánh bài cả mùa Tết luôn. Xong rồi đi xem phim. Em không dành thời gian với gia đình. Gia đình em đánh bài với gia đình em đó. Wow. Em không sợ dòng họ em ở trên này. Em không sợ bên cạnh mình là cái đồ công an nó nghe lại hốt á em. Không, Tết người ta cho đánh bài rồi mọi người. Ủa gì vậy bà? Đâu đó cái lần Tết người ta đánh bắt ăn tiền không? Có chứ. Rồi xong nhà em ở đâu? Nhỏ đó mọi người ơi. Nhà em ở đâu? Nhà em ở đâu vậy? Rồi Chị hỏi đi chị gửi quà. Gửi cho công ty giùm em. Rồi tiếp nè, em sẽ nghỉ Tết từ ngày nào đến ngày nào? Chắc là công ty mình cho nghỉ 28 Tết đúng không? Là 28 Tết nghỉ cho tới chắc ngày 9, ngày 10 gì đó em đi làm lại. Mùng 9, mùng 10 mới đi làm. Thì là đi làm rồi. 7, 8. Đúng rồi, công ty cho nghỉ tới ngày 5, ngày 6. Tao ở Đà Lạt mà mùng 6 là tao có mặt ở đây tao stream rồi. Ủa tại vì bận stream em đâu có bận stream đâu. Tao chăm đi làm, tao làm vì công ty, làm vì creatory, làm vì Việt Nam, vì tổ quốc độc lập tự do hạnh phúc. Giờ đó mọi người vẫn còn đang mùng mền lắm chưa? Thì mùng mền tao mới đi stream cho mọi người coi. Thì tại vì chị mê stream chứ em đâu stream đâu. Em mê hát, em phải đi hát cho mọi người nghe chứ. Em phải cover mấy ngày sau mới có lận chứ đâu phải là có liền được. Em đem bật stream hát cho chị nghe luôn, em hát karaoke rồi á. Ủa vậy Tết này em đi hát karaoke à? Karaoke hả? Là kiểu giống như là nhà em á là rất là đông đúng không? Họ hàng ở trên đây hết. Cho nên là hay qua nhà người này người kia, nhà nào cũng có loa mà cứ bật lên rồi hát thôi. Ủa vậy em có định là sẽ hát những bài nhạc Hàn Quốc nhưng mà tiếng Việt không? Không. Ủa mấy bài của em không hát không luôn? Biết đâu, có biết trên mạng đâu, em đâu có đăng đâu. Trời ơi sao? Ủa là phải có biết mới được hả? Còn nếu không mình bật beat của cái bài gốc em hát được không? Cái gì bà trời ơi, ca sĩ lạ vậy hả? Thôi đi giùm tao đi, ca sĩ gì lạ lùng quá, ca sĩ không thuộc lời. Tết gặp con này hát karaoke thấy xu rồi á. A few minutes later. Hi, hello Wendy. Tao có một câu hỏi muốn hỏi mày, đó là mày sẽ làm gì trong mùa Tết? Chị nhất là mùng 1 sẽ đi chùa. Chỉ đi chùa thôi. Mùng 1 đi chùa với mẹ, xong rồi về quê. Bắt đầu tình duyên rồi. Năm nay chắc là không cần phải cầu nữa. Ủa vậy năm nay có những Tết về quê, bấm về quê không má? Không. Bóng không được đi xa. Ủa vậy rồi mùng 1 đi chùa, xong rồi mùng 2 làm gì? Mùng 2 sẽ về quê. Ở đến mùng mấy về? Chơi sáng đi chiều về à. Xong rồi về nhà Thiên Tử. Ở nhà có máy tính luôn? Chắc tao chuyển máy về. Trời đủ má đầu tướng. Tao thấy chuyển máy về là chắc tao thấy mất khoảng 10 triệu. Gì ghê vậy? Ủa vậy hả? Tao đâu biết chuyển máy về không, chuyện nhẹ lắm ba. Bao nhiêu? Không biết nhưng mà chắc là vậy. Chuyển máy về xong chuyển máy lên lại luôn. Mày nghĩ từ ngày nào đến ngày nào? 1 triệu với mấy, tao nghỉ 1 tuần. Tao về chơi 1 tuần hả? Chơi có 1 tuần còn đem máy tính về ngồi chơi đi má, chơi trải nghiệm với gia đình bạn bè đi. Thì lúc đầu cũng định rồi nhưng mà công việc stream chưa đủ giờ. Nồm quá. Ôi đi xạo mấy xạo tao Tết tao canh nha, tao không có stream với mẹ mày với tao nha. Các bạn canh nha, Tết này không thấy Wendy nó stream rồi biết nó đi đâu chơi rồi đó. Để xạo mày, cũng mà xạo quá. Bởi streamer gian dối. Ok ha, xin giới thiệu với tất cả các bạn, đây là một nhân viên, một designer rất là xuất chúng của công ty Creatory. Thì cho hỏi đó là Tết này bạn sẽ làm gì? Tết này hả? Tết là Tết tiêu tiền. Wow. Wow. AirPods mới, AirPods giờ cũ quá rồi, hư một bên tai rồi, phải đổi thôi. Đồng hồ mới nữa, đồng hồ cũng cũ quá, đứng rồi, hết chạy được rồi. Gì ghê vậy trời ơi, đồng hồ này mua bao nhiêu? Thì đồng hồ này mua có mấy triệu à. Mấy triệu trời ơi. Gì, chị đang hỏi trả chị 100.000 nha. Cái gì hồi nào ta? Thôi má, Tết
ít nhất trả nợ cho người ta đi nghe chưa? Khoe giả chứ mẹ bây giờ con này láo thiệt. Nợ người ta khoe. Hello em trai chị cho chị hỏi đó là Tết này quên mặc áo là đồng vàng đó. Cho chị hỏi đó là Tết này em định sẽ làm gì? Tết này em sẽ đi du lịch. Du lịch là sao năm nào nha em đi du lịch phải không? Dạ, không, năm trước thì em không có đi, năm trước thì em ở lại. Còn năm nay thì em đi. Không, như tao nhớ năm ngoái mà cũng đi á Lucy. Chị nhớ là em có đi làm đi đâu luôn á. Đi cái gì mà đi quay cái chương trình gì luôn á. À, đi Hàn Quốc. Chị giống như không đi đâu hết. Ủa nhưng mà nếu vậy Lucy về Hàn Quốc thì có gọi là đi du lịch không? Em ở đây 12 năm, xong rồi em đi không có lâu. Thôi cắt, rồi thôi tiếp đi, quay trở lại chương trình. Rồi đâu, em đi đâu? Em tính một cái nơi có cây vàng với lại cây bạc. Cây vàng với cây bạc. Dạ. Nó rất là đẹp, nó rất là... Đi biển hả? Phòng em. Em ở trong phòng làm gì cơ? Em sẽ thiền. Với loa Bluetooth. Wow. Cảm giác như là mình đang trong rừng. Có thằng em mới nhạt nhẽo quá đi giật. Sao vậy? Thiền tiếp đi em ơi, thiền tiếp đi. Em sắp đắc đạo rồi đó. Em sắp đắc đạo rồi đó, Lucy cầm thiền em.